Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ hai công thức để mình làm cái bánh bò xốp, bánh bò bông với nước cốt dừa nè. Một món là mình kết hợp với lá dứa, một món là mình kết hợp với nước cốt dừa trắng. Bông xốp ngon theo kiểu truyền thống. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Và nếu như thích kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ mình. Đầu tiên công thức thứ nhất thì mình dùng ở đây là 220g bột gạo. Bên đây là 30g bột nếp nha. 1 muỗng cà phê men khô, muỗng cà phê bột nở, chút muối. Bên đây là muỗng canh dầu ăn và 120g đường, 300ml nước cốt dừa. Trước hết thì 1 muỗng cà phê men mình cho vào trong thau, 12 muỗng canh đường là 120g, 300ml nước cốt dừa là 1 chén ăn cơm mà nó dung lên luôn nha. Rồi khuấy đều lên. Tất cả thì mình điều lượng bằng chén và bằng muỗng. Các bạn có thể xem thêm trong phần mô tả. Cho hết 3 muỗng canh bột nếp cùng với 22 muỗng canh bột gạo, muối, bột nở, baking powder 1 muỗng cà phê dung, 1 muỗng canh dầu ăn. Khi cho dầu vào trong bánh của mình nó sẽ ngon hơn. Trộn cho thật là đều cho phần bột này nó tan mịn ra. Công thức với bột gạo là làm theo cái kiểu bánh bò xốp truyền thống, nhưng công thức này mình có pha thêm chút bột nếp thì sẽ giúp cho bánh của mình nó không có bị cứng. Đậy kính mình chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Công thức thứ hai thì mình dùng 1 chén bột mì số 8 150g, 50g bột gạo là 5 muỗng canh, 250ml nước cốt dừa. Bên đây là 100g đường, 10 muỗng canh lưng ha. Muối, 1 muỗng dầu ăn, 1 muỗng cà phê men khô, 1 muỗng cà phê bột nở. Đối với phần men công thức này các bạn múc 1 muỗng dừa thôi ha, đừng có đầy quá. Thêm đường vô nè. Rồi cái thêm nước cốt dừa vô luôn. Hoặc là nếu mà không thích béo thì các bạn cho sữa tươi lại không đường thì cũng thay thế với nước cốt dừa được. Rồi mình cho cái phần bột gạo vô ha, 5 muỗng canh. Bột mì thì mình dùng cái loại thấp protein thì cái bánh nó sẽ xốp nhiều hơn. Thêm bột nở và thêm muối. Cuối cùng là 1 muỗng dầu ăn. Trộn cho hỗn hợp của mình nó đều lên. Mình nói thêm chút xíu, nếu mà bột nở các bạn không có cái baking powder thì mình bỏ qua cũng không sao. Nhưng mà đừng có cho baking soda nha, nó sẽ bị vàng bánh khi mà mình hấp á. Mình trộn cho thật là đều lên để cho hỗn hợp của mình nó tan mịn ra, hoặc là các bạn lọc nó lại. Mình thêm một ít màu thực phẩm, màu lá dứa để giúp cho bánh của mình nó có cái màu đẹp hơn. Còn các bạn không thích thì mình bỏ qua cái bước này làm bánh trắng. Đậy kính cũng chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ cho bột nó nở gấp đôi. Quay trở lại cái phần bột lúc ban đầu nè. Bây giờ mình thấy nó nở lên gấp đôi và nó có nhiều cái bong bóng mịn lắm, nó xuất hiện nhiều vậy nè, là bột của mình nó đã đạt. Mình trộn cho nó đều lên để những cái bong bóng này nó bể đi bớt ha. Rồi mình hãy chuẩn bị hấp bánh. Đây là cái khuôn silicon chịu nhiệt, mình quét sơn lớp dầu ăn mỏng thôi. Mình lót vậy là để cho cái khuôn silicon ở bên trên nó cố định đó, nó không có bị nghiêng. Gót vô thì các bạn gót đầy khuôn luôn. Nếu mà các bạn gót lưng thì nó không bung cánh, còn mình gót đầy quá chút nó sẽ bung lên ha. Mình được bao nhiêu đây nè. Hấp thì phải nước sôi thì mình hãy cho bánh vô và hấp ở lửa cao trong vòng 12 phút. Đúng thời gian thì các bạn tắt bếp luôn, rồi mình mở nắp nhẹ ra cho bánh của mình nó không có bị sốc nhiệt. Bánh bò xốp thì mình thấy dễ làm hơn so với bánh bò rễ tre. Bánh bò rễ tre thì làm nó hơi cầu kỳ một chút. Đây là cái công thức thứ hai. Khi mà mình ủ cho nó dậy đạt rồi thì các bạn cũng chuẩn bị mình hấp luôn nha, giống như là hồi nãy vậy đó. Đây là cái khuôn nhôm nè.
Mình quét sơ một lớp dầu cho nó đều khuôn hết. Khuôn nhôm thì các bạn phải cho vô trong cái nồi mình đi hấp nóng trước thì bánh nó mới tróc ra nha. Bắt nồi nước lên thì các bạn cho vô mình hấp cái khuôn cho nó nóng khoảng 2 đến 3 phút là được rồi. Lấy khuôn ra các bạn cũng gót bột vô cho nó đầy khuôn. Thì nếu mà 2 cái lần bột thì mình thấy so với cái bột mì nó sẽ đặc hơn với bột gạo một chút á. Mình chuẩn bị 10 khuôn nhưng mà dùng có 8 khuôn thôi à. Cũng bắt sẵn nồi nước sôi, các bạn cũng hấp 10 phút với lửa lớn. Bánh dở ra nó bung cánh. Thôi nhìn hấp dẫn quá các bạn ha. Màu xanh của lá dứa nữa. Nhìn cái mặt bánh rất là bóng luôn á. Bánh này sau khi nguội thì mình sẽ gỡ cái bánh đầu tiên trước ha. Bánh với bột gạo nè. Nhìn nó trắng tinh nè. Bông xốp. Mình pha thêm bột nếp là giúp cho bánh của mình nó không có bị cứng khi nguội. Nó sẽ tăng thêm cái độ xốp và cái độ dẻo dẻo cho bánh á. Bánh trắng tinh, nở ngon nè. Nhìn cái bánh hấp dẫn quá ha. Mềm xốp, không hề bị chai đâu. Bên trong rất là xốp luôn các bạn. Bánh này là mình hấp 12 phút với lửa lớn nè. Là cái khuôn này nó vừa. Ăn ngon lắm. Còn đây là cái công thức thứ hai với lá dứa. Thì mình thấy cái cách này làm với bột mì thì bánh của mình nó sẽ nhẹ hơn so với bột gạo một chút. Và mình thấy nó cũng nở nhiều hơn nữa nè. Nó bung cánh hơn so với bột gạo. Để cho nó nguội thì mình tháo ra khỏi khuôn nó tróc lóc à. Cái bánh bò bông nhìn dễ thương quá các bạn ha. Nhìn thấy cưng ghê luôn á. Làm xong hết thì chờ nguội một chút là các bạn có thể ăn được rồi. Một món bánh bò làm không có cần cầu kỳ, không khó khăn gì hết. Chỉ là mình chờ chút xíu cho bột nó nở à. Và cái công thức này thì mình thấy bánh bò của mình nó có thể nướng cũng ngon luôn, hoặc là hấp cũng ngon luôn ha. Bên trong xốp mềm, cầm lên giống như là cầm cái bông mút vậy đó. Và đối với công thức bột mì thì mình thấy ăn nó giống như là bánh bông lan. Nó có cái độ mềm xốp giống bánh bông lan hơn so với công thức với bột gạo. Bột gạo thì mình ăn nó sẽ có cái độ dai dai, giống cái kiểu truyền thống hơn. Cái nào nó cũng có cái ngon riêng. Nếu mà thích xốp mềm nhiều thì các bạn dùng với bột mì. Còn thích cho nó hơi dai dai thì mình áp dụng công thức đầu tiên với bột gạo ha. Cái nào cũng ngon hết các bạn. Độ ngọt đậm đà, béo thơm nữa. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với 2 công thức bánh bò xốp ngon này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.